Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series 2 con đường, một cội nguồn. Phật giáo là gì? Một tôn giáo của niềm tin hay là một con đường thực hành giữa đời thường? Một bên là Stephen Batchelor, người phương Tây, từng là tăng sĩ Tây Tạng, rồi thiền Hàn Quốc, sau đó rồi áo tự, sống đời cư sĩ, và viết nên hướng đi được gọi là Phật giáo thế tục. Bên kia là tỳ kheo Brahmali, đệ tử của Ajahn Brahm, một vị sư nổi tiếng với phong cách giản dị và trí tuệ sâu sắc, đại diện cho Phật giáo truyền thống Nam Tông. Stephen Batchelor tin rằng Phật Pháp là một nghệ thuật sống tỉnh thức, một phương pháp để con người hiểu rõ khổ, chứ không cần phải tin vào tái sinh hay niết bàn sau cái chết. Tỳ kheo Brahmali lại nói rằng Phật Pháp không chỉ là tâm lý học hay đạo đức, mà là một con đường siêu việt, dẫn con người vượt qua vòng luân hồi sinh tử, đến niết bàn vĩnh hằng nơi không còn tái sinh. Stephen mở đầu: tôi không xem Đức Phật là đấng thần linh, mà là một con người tỉnh thức, chỉ cho chúng ta cách sống tự do khỏi khổ đau ngay trong đời này. Với thời đại hôm nay, nơi khoa học, tâm lý học và triết học hiện đại đang phát triển, Phật Pháp nên được hiểu như một con đường thực nghiệm, chứ không phải hệ thống tín ngưỡng. Tỳ kheo Brahmali lắng nghe, rồi đáp: tôi đồng ý rằng Phật Pháp là để thực hành, nhưng ta không thể tách thực hành ra khỏi chân lý. Nếu Đức Phật chỉ là người dạy sống tốt, thì lời dạy ấy chẳng khác bao triết gia khác. Nhưng Đức Phật đã thấy điều vượt ngoài cái chết, đã chỉ cho ta con đường đi qua sinh lão bệnh tử, để chấm dứt khổ đau hoàn toàn. Nếu ta không thể áp dụng giáo pháp vào hơi thở này, vào nỗi khổ đang có trong lòng mình, thì dù ta học bao nhiêu, đạo vẫn còn ở ngoài ta. Và nếu ta chỉ sống chờ đời này, mà quên mất rằng còn những đời khác, thì ta mới chỉ thấy được một nửa của con đường. Có người hỏi, vậy giữa hai vị, ai đúng hơn? Thật ra không ai sai, vì Phật Pháp như chính Đức Phật từng nói, là con đường để thấy, không phải để tranh luận. Người sống giữa đời có thể tìm thấy an lạc bằng chánh niệm, hiểu biết và lòng từ. Người tu xuất thế có thể đi xa hơn, tìm niết bàn vắng bóng mọi sinh diệt. Hai con đường ấy chỉ là hai nhánh của cùng một cội rễ, tỉnh thức và từ bi. Phật Pháp không chia hai phe. Một bên nói đời này, một bên nói vô lượng đội, nhưng cả hai đều chỉ về cùng một hướng, nơi tâm được thấy rõ và lòng được an tịnh. Có lẽ điều quan trọng không phải là chọn con đường nào, mà là bước đi thật sâu và thật tĩnh ngay trên con đường ấy. Trong tập sau, chúng ta sẽ cùng giải đáp câu hỏi mà nhiều người học Phật ngày nay vẫn băn khoăn. Tái sinh có thật không? Nghiệp báo là quy luật tự nhiên hay chỉ là biểu tượng đạo đức? Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.